nên làm nhiều tí cũng được ăn nhiều. Gà thịt băm bông cốp rồi. Sao không quần lợn mà nó vẫn còn mùi thối này? Đây. Công việc tôi bảo hết. Đi đây, quần thấy. Hết mà nó bảo hết. Thẳng mặt dậy. Mặt dậy thẳng. Quanh quanh toàn bị mất trộm lên rồi. Ở dưới là hết đinh năm rồi phải không? Rút ra ông ạ, ông rút ra ông đập vào ông đổ ra. Bắt được trâu tổng lại cày bằng chết rồi vào. Mất công hộ rồi phải bắt sai rồi cày bằng hết công suất. Chặn xuống ngay thì bắt đầu đấy. Uống nước được rồi. Bác anh uống. Em khác em uống xong.